Bằng việc áp dụng tư duy ngược, Uyên đã có thể vượt qua những khó khăn khi đi du học và mở ra những cơ hội làm thay đổi hoàn toàn cuộc đời của mình. Và ngay bây giờ đây Uyên sẽ chia sẻ cách làm đến các bạn, nên đừng đi đâu nhé. Và video mọi người chuẩn bị xem đây là hành trình biến nỗi sợ thành hành động của mình. Từ nỗi lo không thể kiếm được nhà ở cho đến hành trình tìm thuê căn apartment đầu tiên của mình. Từ rào cản ngôn ngữ và những lần sốc văn hóa cho đến hành trình tìm và có được những người bạn đầu tiên tại Canada. Từ mù tiếng Anh cho đến hành trình lấy được những tấm bằng đầu tiên. Từ áp lực tài chính cho đến hành trình kiếm được công việc mơ ước. Nhưng tất cả đều sẽ chỉ là một giấc mơ nếu như ngày đầu tiên mình đã không quyết tâm đặt chân đến thành phố Winnipeg, nơi mà trước đó mình đã được nghe rất nhiều review bảo là buồn lắm, chán lắm, rồi còn nguy hiểm nữa. Đó đã là những bước đi nặng trĩu nhất trong 20 năm cuộc đời của mình khi lần đầu đến mảnh đất này. Một cảm giác chơi vơi đến khó tả. Cả thành phố không thể kiếm lấy nổi một bóng hình quen thuộc. Bây giờ mình phải làm gì? Nên đi đâu ta? Lúc đó mình chỉ biết rằng bản thân có một ước mơ cần phải hoàn thành và có thể sẽ phải đánh đổi rất nhiều thứ để đạt được nó. Hôm ấy cũng vào thời điểm cuối thu như thế này. Lá vàng rụng kín cả sân, nhưng lúc đấy sức chịu lạnh của mình còn kém lắm. Thành ra mới thế này mà mình đã run cầm cập hết cả lên rồi. Và lúc đó mình nhận thức được rằng mình cần một kế hoạch cụ thể để sinh tồn. Trời lạnh nên mình không thể ngủ ngoài đường được này, cũng không thể không ăn uống, không tắm rửa trong một ngày được. Vậy nên nhu cầu cấp thiết nhất lúc này chính là đi tìm nhà, vì nó sẽ giúp cho mình giải quyết được 3 ẩn số lớn nhất ngay lúc này, đó chính là về nơi ở này, ăn uống và chỗ vệ sinh. Tuy nhiên thì vẫn còn một vấn đề đáng lo ngại khác, đó chính là về việc đi lại, khi phương tiện duy nhất của mình lúc này chỉ có đi bộ hoặc đi bus. Nên mình cần phải ưu tiên tìm nhà lúc này ở những khu vực gần chợ và gần trường học của mình. Và vậy là căn phòng trọ đầu tiên mình thuê được ở Winnipeg nằm ngay trước mặt một cái chợ Việt Nam to đùng luôn. Và diện tích thì cái phòng mình thuê được lúc đó khá là nhỏ. Mình nhớ là chỗ nó chỉ vừa đủ để được đúng một cái nệm và một cái bàn học nhỏ thôi. Tuy nhiên thì lúc đó nó đã đáp ứng được các tiêu chí của mình, đó là về một chỗ ở an toàn để mình lui về sau khi học xong nè, chỗ để ăn uống nghỉ ngơi và tắm rửa, và giá nó cũng khá là mềm nữa, tại vì lúc đó mình còn học sinh mà, cho nên là tiêu chí nó cũng không có quá cao, chỉ cần sống tạm ổn vậy là được rồi. sau này khi đã cứng cáp thì mình mới bắt đầu nghĩ đến việc nâng cấp lên những chỗ ở tốt hơn, như là riêng tư hơn này, rộng rãi hơn, hay là có nhiều tiện ích hơn. Còn ngày đầu tiên xa nhà, chỉ cần tìm được một chỗ ngả lưng để không phải ngủ bụi thôi là mình đã cảm thấy biết ơn lắm rồi. Cuối cùng tôi cũng có nhà rồi. Lần đầu nằm lên chiếc giường ấm áp trong căn phòng trọ lạnh lẽo và chật hẹp, mình mới nhận ra rằng thì ra từ nhỏ đến giờ bố mẹ chu cấp cho mình đầy đủ quá. Đến cả những thứ mà mình cho là hiển nhiên, là cơ bản nhất, thì ra đời cũng phải chật vật mới kiếm được. Và mình biết rằng tư duy của mình sau ngày hôm đó phải thay đổi. Chúng ta thường hay nghĩ rất nhiều về những khó khăn trong cuộc sống và tìm cách lảng tránh nó. Nhưng mà rồi không bằng cách này thì cũng bằng cách khác, những chướng ngại vật vẫn sẽ xuất hiện để dạy cho mình và bạn cách để bật nhảy cao hơn. Ui da. Thi thoảng cũng sẽ có những lúc nhảy sai, nhưng không sao, chưa đạt được thì lại tiếp tục nghĩ ra thêm những phương án khác. Hãy xoay ngược tờ giấy lại. Đừng chỉ nhìn vào những khó khăn trước mắt mà bạn đang gặp phải, mà hãy nhìn ra xung quanh nữa. Nhìn từ nhiều góc độ khác nhau để thấy được rằng nếu không có những ngày cô đơn thì mình sẽ không thể học được cách kết bạn. Nếu không có những ngày thất nghiệp, mình sẽ không biết được đồng tiền quan trọng như thế nào để học cách quản lý tài chính và các kỹ năng xin việc cần thiết khác. Nếu ai sinh ra cũng đều biết chữ thì sẽ chẳng ai chịu cầm cây viết lên để học bài cả. Và nếu không có những ngày tồi tệ thì mình sẽ không biết được những ngày hạnh phúc sẽ trông như thế nào để mà trân trọng nó. Chúng mình không tìm kiếm cơ hội mà chúng mình tự tạo ra nó từ những khó khăn mà bản thân gặp phải hàng ngày. Nếu như chỉ trông chờ vào những cơ hội đến được do may mắn thì chẳng khác nào chơi xổ số cả. Nó chỉ xảy ra một vài lần duy nhất trong đời hoặc là không bao giờ xảy đến luôn. Trong khi đó thì những cơ hội do bản thân tạo ra lại là thành quả của việc bắt bộ não mình liên tục vận động và nghĩ ra những phương án giúp bản thân đạt được mục đích.
Và cái thói quen này nó sẽ giúp cho bọn mình liên tục nghĩ ra những cái sáng kiến và sự đổi mới, từ đó có thể thích nghi tốt với mọi hoàn cảnh hay điều kiện, kể cả có ngặt nghèo nhất. Hôm nay trời khá là mát cho nên Uyên sẽ ra ngoài trời để làm việc. Ok, thì tư duy ngược có nghĩa là gì và cách Uyên áp dụng nó để giải quyết những vấn đề trong cuộc sống ra sao? Thì đúng như tên gọi của nó, tư duy ngược có nghĩa là mình sẽ nghĩ ngược lại theo cái cách mà mọi người thường hay nghĩ. Thay vì chỉ tập trung xoáy sâu vào vấn đề và nỗi đau mà bản thân đang gặp phải, thì Uyên sẽ tập trung vào kết quả cũng như là những giải pháp giúp mình đạt được những kết quả mình mong muốn. Ví dụ như khi vừa mới đặt chân đến Canada thì tâm lý số đông mọi người sẽ muốn gấp rút chạy đi kiếm nhà ngay để tối nay không phải ngủ ngoài đường. Nhưng mà bằng việc áp dụng tư duy ngược thì chúng mình có thể nghĩ khác đi, là làm sao để bọn mình tốn ít sức nhất mà không phải chạy khắp nơi trong thành phố. Thì bọn mình có thể post bài tìm nhà lên các group cộng đồng nè, nhờ người quen giúp đỡ ở nhờ nhà họ một vài hôm để đi kiếm nhà, hoặc là tìm đến dịch vụ của những công ty môi giới. Thay vì chỉ tập trung vào việc tìm nhà ở khu vực ngay trung tâm, chúng mình cũng có thể tìm nhà ở những khu vực xa hơn một chút. Vì biết đâu giá cả có thể sẽ rẻ hơn mà không gian lại yên tĩnh và rộng rãi hơn thì sao? Dù có thể sẽ phải xa các tiện ích hơn một tí, nhưng bù lại thì giá thuê nhà hàng tháng sẽ rẻ hơn nè. Bọn mình được trải nghiệm cuộc sống địa phương một cách chân thực hơn và cũng học được cách sử dụng phương tiện công cộng nữa. Mình thấy bù qua sức lại như vậy nghe cũng hay đấy chứ, mà bọn mình lại còn có thể mở rộng được phạm vi lựa chọn hơn nữa. Thêm một ví dụ nữa nhé. Khi bạn cảm thấy mình quá yếu tiếng Anh thì những việc cần làm đầu tiên mà bạn nghĩ trong đầu sẽ là gì? Trau dồi ngữ pháp này, học thêm thật nhiều từ vựng, từ đó có thể giúp mình lưu loát tiếng Anh và giao tiếp tự tin hơn. Tuy nhiên thì thử áp dụng tư duy ngược vào đây xem. Mình sẽ tự hỏi làm cách nào để bản thân mình bớt sai lại, như nói chuyện nhiều hơn với người bản xứ và nhờ họ sửa lỗi sai cho mình chẳng hạn. Uyên chỉ có một lời khuyên nhỏ dành cho các bạn du học sinh là đừng đợi đến khi nào bản thân thật là hoàn hảo mới bắt đầu chịu giao tiếp. Bởi vì nếu sau này mọi người sinh sống ở đây một thời gian và đã bắt đầu quen rồi á, thì mọi người sẽ nhận ra là kể cả những bạn bản xứ ở bên này họ còn nói sai ngữ pháp mà. I wanna lay down or I wanna lie down? I wanna lay down. I wanna lay down, I wanna lie down. I wanna lay down. I wanna lay down. Let's go. Student Book 1. Mình và bạn cần phải chấp nhận một sự thật là chúng mình là những người không hoàn hảo. Và chính cái sự không hoàn hảo đó nó mới tạo nên nét đẹp của con người vượt lên trên bất kỳ một con robot hay AI nào. Mới sang nước ngoài du học thì bạn nào cũng sẽ có những cái vấn đề tương đối giống nhau, như là nhớ nhà hay không có bạn bè bên cạnh. Ai cũng sẽ phải đấu tranh để thích nghi chứ không chỉ riêng gì một mình. Nhưng thay vì vắt óc suy nghĩ xem làm cách nào để có được nhiều bạn bè yêu mến, thì mình sẽ nghĩ xem làm cách nào để mình không còn cảm thấy cô đơn trong lớp học nữa. Có thể là bắt chuyện với một cô bạn ngồi bàn bên, hay xung phong phát biểu, tham gia tranh luận, tương tác nhiều hơn với giáo viên và bạn bè. Với Uyên thì mình luôn muốn việc các bạn phải trở nên thật thoải mái khi mình là chính mình và mình thật sự muốn tìm hiểu về sở thích của cái người mà mình đang nói chuyện, chứ không phải là mình đang cố gắng thể hiện để được nhiều người để ý. Hồi học cấp 3 thì mình luôn cố gắng rất nhiều để có được thật nhiều bạn. Tuy nhiên thì khi lớn lên mình lại thích việc đầu tư thời gian để xây dựng những mối quan hệ thật chất lượng chỉ với một vài người bạn thôi. Và những người đó phải cùng tầng năng lượng và quan điểm sống với mình. Mình cũng đã từng rất nhiều lần rơi vào khủng hoảng không kiếm được việc này, hay là áp lực bạn đồng trang lứa. Nhưng sau tất cả mình nhận ra rằng một công việc tốt với mình ở thời điểm hiện tại là một công việc có thể cho mình được một khoản peace of mind. Vấn đề của sinh viên tụi mình mới ra trường là đứa nào cũng sẽ mong muốn có được một công việc nhẹ lương cao, đúng không? Công ty lớn này, phúc lợi tốt, cho nên là ai cũng lao đầu và apply vào những cái tập đoàn công ty lớn hàng top trên thị trường, tạo ra một cái cuộc cạnh tranh đổ máu khốc liệt vô cùng, trong khi kinh nghiệm thì không có. Đã phải trả giá quá nhiều giúp cho mình nhận ra rằng mình thà bắt đầu với một công việc lương thấp, vị trí không quá cao nhưng ít nhất cho mình được nhiều trải nghiệm và kinh nghiệm sống, vẫn tốt hơn là việc mình cứ cố chấp lao đầu vào những công ty tốt, tập đoàn lớn để rồi cạnh tranh không lại và thất nghiệp.
Có một hôm Uyên nằm vắt tay lên trán và bắt đầu suy nghĩ về những mục đích mà mình đi làm để làm gì. Suy cho cùng thì cơ bản nhất vẫn là để cover được những cái khoản chi tiêu hàng tháng như là tiền nhà, tiền sinh hoạt, tiền ăn uống, tiền bill điện nước. Xong hết đống đó còn dư lại bao nhiêu thì mới dành dụm để tích lũy cho bản thân và phục vụ những cái đam mê bên cạnh. Nên với những mục tiêu đó thì với mình hiện tại một công việc có thể giúp cho Uyên cover được hết những cái khoản chi tiêu hàng tháng, có một khoản dành dụm nhỏ. Thì với Uyên cái khoản dư ra đó nhiều hay ít nó cũng không có quá là khác biệt ở cái độ tuổi này. Cái độ tuổi mà bọn mình còn quá tự do, chưa bị ràng buộc quá nhiều bởi gia đình và cũng chưa có quá nhiều nhận thức về việc tiết kiệm và tích lũy. Nên giai đoạn mới ra trường, Uyên sẽ ưu tiên những công việc cho mình được nhiều cái bài học kinh nghiệm hơn là sự nhàn rỗi. Vì dù bọn mình có làm gì thì công việc cũng sẽ chỉ gói gọn trong 8 tiếng tại công ty thôi mà, đúng không? Stop. Tuy nhiên dừng lại ở đây. Đến đoạn này mình tin chắc là bạn sẽ có rất nhiều những cái ý nghĩ chạy xẹt qua đầu để phản biện lại những cái tư duy của mình, đúng không? Cái điều đó rất tốt, bởi vì đó là trải nghiệm của riêng mình và những cái quan điểm đó được phát triển dựa trên những cái trải nghiệm cá nhân của mình. Nhưng mà những cái cách nhìn đó có thể nó sẽ không đúng với bạn, bởi vì mình và bạn là hai cá thể hoàn toàn khác nhau và chúng mình chỉ đang giao tiếp qua một cái màn hình điện thoại như thế này. Vậy nên ắt hẳn sẽ có những cái ý kiến ngược chiều nhau. Tuy nhiên thì thông qua đây mình chỉ muốn đưa cho bạn một vài ví dụ về một cách nhìn và tư duy mới để bạn có thể cảm thấy cuộc sống này nó nhẹ nhàng với mình hơn, cũng như là những khó khăn và thử thách mà cuộc sống đưa cho bạn có thể là nó đang muốn dạy cho bạn một bài học gì đó chăng. Ngày nhỏ thì Uyên là một đứa bé rất hay than vãn nha. Lúc đó tuy là ý nghĩ nó chưa thật sự rõ ràng trong đầu của mình, nhưng mà mình đã luôn le lỏi một cái hy vọng là người nghe sẽ có thể chìa tay ra giúp đỡ mình mỗi lúc mà mình than vãn như vậy. Ủa sao bạn khóc vậy? Tôi có cục kẹo nè cho bạn nè. Và những cái vấn đề của mình lúc bé thì nó cũng chỉ bé tí thôi, nên người lớn khi mà họ nghe được thì họ có thể giải quyết nó trong một nốt nhạc. Tuy nhiên thì lớn lên rồi mọi thứ nó không còn như vậy nữa. Khi mà mình lớn lên thì những cái vấn đề của mình nó cũng to ra. Ngành học mình chọn, con đường mình đi hay đam mê mình quyết định theo đuổi, bây giờ nhiều thứ thậm chí nó đã vượt ra ngoài sự hiểu biết của bố mẹ mình rồi. Nên chỉ có thể là cái gì mình chọn thì mình phải tự đi đến cùng. Có một bạn từng chia sẻ với Uyên thế này: thời đi học thì chúng ta sẽ đứng trên vai của cha mẹ, gia đình là cả bờ vai để chúng ta dựa vào. Nhưng khi trưởng thành rồi thì cả gia đình sẽ đặt trên vai của chúng ta. Bố mẹ Uyên bây giờ đóng vai trò lớn là những người lắng nghe và chia sẻ những câu chuyện của mình trong cuộc sống, sẽ có những cái góp ý để mình tham khảo. Tuy nhiên thì bố mẹ không còn đủ khả năng có thể dắt mình đi hết phần đời còn lại của mình nữa, mà mình sẽ phải tự đi. Bởi vậy mỗi khi mà mình gặp khó khăn á, thì mình sẽ luôn động viên bản thân là đây là con đường mình chọn và mình phải có trách nhiệm với những cái khó khăn xuất hiện trên con đường đó. Bản thân mình phải là nhân tố chính giúp mình vượt qua cái cục đá đó, chứ mình không thể trông chờ vào người này hay người khác có thể chìa tay ra giúp đỡ mình như hồi bé được nữa. Những việc mà ngay cả bố mẹ của Uyên, những người thân cận với Uyên nhất cũng không còn đủ khả năng có thể giúp Uyên nữa, mà Uyên lại đi trông chờ, mong mỏi sự giúp đỡ từ một người xa lạ nào đó, thì điều đó có phải là quá bất công với cái người đó hay không? Đáng suy ngẫm rồi nha. Tuy nhiên thì điều đó không có nghĩa là chúng ta phải quá bi quan và tiêu cực về cuộc sống này. Vì bằng chứng là trong những lúc mà Uyên khủng hoảng tinh thần cũng như là gặp nhiều khó khăn và biến động trong cuộc sống nhất, thì cũng đã có rất nhiều sự giúp đỡ từ nhiều người mà mình cảm thấy rất là trân quý và biết ơn đến giờ luôn. Với Uyên thì tất cả những cái sự giúp đỡ mà mình từng nhận được trong cuộc sống, từ bạn bè hay là kể cả từ một người xa lạ nào đó mà mình chưa từng gặp trước đây, Uyên đều coi đó như là sự may mắn cũng như là phần quà mà cuộc sống đang ban tặng để cổ vũ và động viên mình tiếp tục tiến về phía trước, hơn là coi đó là một sự ỷ lại để trông chờ vào đó. Thì cái điều đó không nên chút nào cả. Vì có thể là mình chỉ tiến được một bước thôi, nhưng mà sau đó mình sẽ mất rất nhiều và thậm chí là có thể mất tất cả luôn với cái tư duy như vậy. Và đó là một vài chia sẻ về trải nghiệm du học của mình, cũng như là những cái tư duy để giúp cho mình mạnh mẽ vượt qua những cái khó khăn khi đi du học ở Canada. Mình hy vọng là nó sẽ một phần nào đó truyền lửa, cũng như là cho những bạn du học sinh sống xa nhà có thêm động lực để vượt qua những cái khủng hoảng hay là những cái khó khăn mà mọi người đang phải trải qua trong cuộc sống hàng ngày. Và nếu như mà mọi người thấy chiếc video này hữu ích thì đừng quên để lại một like và một subscribe, giúp Uyên có thêm động lực để tiếp tục ra những video hữu ích khác cho cộng đồng du học sinh ở nước ngoài nha. Còn bây giờ thì tạm biệt mọi người, chúc mọi người có một ngày vui vẻ.